Có vẻ như Trung Quốc càng siết chặt và đe dọa thì cộng đồng quốc tế càng dành sự ủng hộ mạnh mẽ cho Đài Loan. Trong cùng thời điểm, các nghị sĩ Pháp tới hòn đảo, lãnh đạo Thái Anh Văn đã tiếp đón cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott. Trong cuộc gặp, ông Abbott nói rằng hành động dùng vũ lực đe dọa từ bên kia eo biển mang đậm màu sắc côn đồ và không một quốc gia yêu chuộng hòa bình nào có thể chấp nhận. Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế đoàn kết giúp Đài Loan phá vỡ thế cờ phong tỏa. Trong khi đó, tại Pháp, Viện Nghiên cứu Chiến lược thuộc Bộ Quốc phòng nước này mới đây cho biết Trung Quốc đang tìm mọi cách để mở rộng ảnh hưởng trên toàn thế giới. Họ bất chấp mọi thủ đoạn, thậm chí sẵn sàng dùng các bộ phim truyền hình và tác động tới những kinh đô điện ảnh để biến thành công cụ tuyên truyền rất tinh vi và ma mãnh. Các thông tin đáng chú ý khác, Anh kỷ niệm 20 năm ngày NATO can thiệp quân sự vào Afghanistan. Hàn Quốc sắp viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên. Kinh tế Thái Lan tăng trong quý tư do gỡ bỏ phong tỏa. Ngân hàng Myanmar nói biện pháp mới giúp ổn định tiền tệ. Colombia kỷ niệm 200 năm ra đời hiến pháp. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Phiến chào mừng quý vị cùng đến với bản tin Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC. Kính thưa quý vị, cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott trong chuyến thăm tới Đài Loan ngày hôm qua cho biết ông muốn cộng đồng quốc tế nỗ lực giúp hòn đảo thoát khỏi vòng kiềm tỏa của Trung Quốc. Ông lên án những đe dọa từ bên kia eo biển trong thời gian gần đây và khẳng định nền dân chủ của hòn đảo mang đậm các giá trị phổ quát của con người, nó đối lập với độc tài và bạo lực. Ông Tony Abbott nói trong chuyến thăm đầu tiên tới Đài Loan rằng các nước phải kề vai sát cánh với hòn đảo này vì họ đang bị Trung Quốc đe dọa gần như mỗi ngày. Chuyến thăm của vị Thủ tướng Úc thứ 28 diễn ra trong bối cảnh căng thẳng đang gia tăng mạnh mẽ tại khu vực. Trung Quốc trong tuần này đã đưa số lượng máy bay chiến đấu nhiều kỷ lục xâm phạm vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo. Bộ máy tuyên truyền của chính quyền Bắc Kinh liên tục đe dọa chiến tranh là có thật. Ông Abbott hôm 7 tháng 10 cũng nhận xét sự chuyển đổi của Đài Loan từ chế độ độc tài nghèo khó sang một nền dân chủ năng động và hiện đại đã tạo ra hình mẫu cho các quốc gia khác, bao gồm cả Trung Quốc. Ông nói tiếp, các bạn đã chứng minh cho tất cả các nước trong khu vực thấy rằng các bạn có thể vừa giàu có, tự do, dân chủ và hiện đại. Các bạn là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế. Sự đóng góp của các bạn trong cuộc chiến chống Covid-19 được cả thế giới ghi nhận. Doanh nghiệp của các bạn làm ăn khắp nơi, mang đến việc làm và thu nhập cho người dân lẫn chính quyền sở tại. Úc cũng là nước được hưởng lợi từ vốn đầu tư rất lớn của các bạn. Các bạn khác xa so với chính quyền và doanh nghiệp ở bên kia bờ eo biển. Họ đi đến đâu là gieo rắc tai họa, từ bẫy nợ cho đến ô nhiễm môi trường. Ông Abbott đang đi thăm Đài Loan với tư cách cá nhân và sẽ có bài phát biểu quan trọng trong ngày 8 tháng 10 tại diễn đàn Yusan, hội nghị thường niên nhằm tăng cường quan hệ giữa Đài Loan với các đối tác trong khu vực. Tham gia cuộc gặp giữa ông Abbott với bà Thái Anh Văn ngày 7 tháng 10 còn có ông Jenny Bloomfield, người trên thực tế giống như đại sứ Úc tại Đài Bắc. Sau cuộc gặp, Ngoại trưởng Đài Loan Joseph Wu đã gọi ông Abbott là một người phi thường dám nói điều lẽ phải, một người bạn luôn ủng hộ nỗ lực của Đài Loan để gia nhập Hiệp định Đối tác Kinh tế Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Bà Thái Anh Văn cũng cảm ơn ông Abbott vì sự ủng hộ lớn lao của ông dành cho hòn đảo. Viện Nghiên cứu Chiến lược Quân sự thuộc Bộ Quốc phòng Pháp mới đây công bố một báo cáo cho thấy Trung Quốc đang dùng những sản phẩm điện ảnh của mình làm công cụ tuyên truyền, gây ảnh hưởng trên toàn thế giới. Trung Quốc cũng không ngừng tìm cách xâm nhập và thao túng nhiều kinh đô điện ảnh như Hollywood, cùng với mục đích tương tự. Nhiều bộ phim muốn được chiếu ở thị trường tỷ dân đầy béo bở thì phải đánh đổi những cái khác với chính quyền Bắc Kinh. Báo cáo chỉ ra từ năm 2006 đến nay, trong 3 lần thực hiện kế hoạch 5 năm, Trung Quốc đều đưa ra chiến lược phát triển văn hóa với mục đích tăng cường xuất khẩu các sản phẩm tuyên truyền, đặc biệt là phim ảnh. Trung Quốc cho rằng nếu tiếp cận được thị trường, phim ảnh là một công cụ mê hoặc rất mạnh. Năm 2017, Bộ Thương mại Trung Quốc công bố tổng giá trị xuất khẩu các sản phẩm văn hóa của nước này là 90 tỷ đô la, trong đó xuất khẩu phim là 400 triệu đô la. Tờ China Daily cho biết trong cùng năm đó, Trung Quốc đã dịch hơn 1.600 bộ phim và tác phẩm truyền hình sang 36 thứ tiếng như Anh, Pháp, Nga hay Ả Rập, cũng như phát sóng những bộ phim này ở khoảng 100 quốc gia. Theo báo cáo của phía Pháp, các bộ phim gần đây của Trung Quốc như Điệp vụ Biển Đỏ hay Chiến Lang có mục đích thay đổi hình ảnh người lính Trung Quốc, hướng tới việc tẩy não khán giả nước ngoài. Còn trong bộ phim Địa cầu lưu lạc, khi đối mặt với nguy cơ nhân loại diệt vong, người Trung Quốc đã chiến đấu để giải cứu thế giới. Bộ phim muốn truyền tải hai thông điệp là Trung Quốc luôn nghĩ đến lợi ích dân tộc khác và người Trung Quốc nên được giao quyền lãnh đạo thế giới. Ngoài ra, các trò chơi điện tử và mọi ấn phẩm báo chí của Trung Quốc đều phục vụ mục đích đó.
Không những vương vòi bạch tuộc, Trung Quốc còn sử dụng quyền lực để tấn công các hoạt động văn hóa ở nhiều nước. Trung Quốc ép Vương quốc Anh, Đan Mạch và rất nhiều quốc gia phải hủy các buổi diễn về văn hóa Tây Tạng hay văn hóa người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Trung Quốc cảnh báo nếu các buổi biểu diễn trên tiến hành, doanh nghiệp các nước sẽ đối mặt với rủi ro khi làm ăn trên đất họ. Ngoài ra, các bộ phim Hollywood muốn được chiếu ở thị trường tỷ dân với doanh thu béo bở cũng phải đánh đổi, như cho diễn viên người Trung Quốc đóng xen kẽ các nhân vật anh hùng, đưa vào các ấn phẩm tuyên truyền đường lưỡi bò trên Biển Đông hoặc chiếu bản đồ Đài Loan là lãnh thổ Trung Quốc. Viện Nghiên cứu Chiến lược Quân sự của Pháp nhận định những chiêu trò và mưu toan của Trung Quốc riêng về lĩnh vực điện ảnh thôi cũng nhiều không kể hết. Hôm qua ngày 7 tháng 10, nước Anh kỷ niệm 20 năm ngày NATO bắt đầu đổ quân can thiệp vào Afghanistan. Các quan chức cao cấp nhất của quân đội hoàng gia đã tới dự. Cuộc chiến ở Afghanistan vừa kết thúc vào tháng 8 vừa qua khi Taliban chiếm thủ đô Kabul ngay khi Mỹ rút lui. Cuộc chiến này đến nay vẫn gây ra tranh cãi tại Anh nói riêng và phương Tây nói chung. Bộ Quốc phòng Anh đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm bắt đầu các hoạt động quân sự của mình ở Afghanistan, cũng như tưởng nhớ 457 quân nhân đã nằm xuống trong cuộc xung đột này. Một buổi lễ đặt vòng hoa đã được tổ chức lúc 7 giờ 30 sáng tại đài tưởng niệm Camp Bastion tại công viên quốc gia ở Staffordshire. Đồng thời, một buổi lễ khác được tổ chức tại đài tưởng niệm chiến tranh Iraq và Afghanistan ở thủ đô London để vinh danh những người lính và dân thường Anh từng phục vụ ở vùng vịnh. Vương quốc Anh đã rút hết quân và nhân viên ngoại giao khỏi Afghanistan vào ngày 28 tháng 8 vừa qua, trong khi các lực lượng Mỹ cuối cùng rút khỏi 3 ngày sau đó. Tình hình tại Afghanistan thời gian qua ngày càng xấu đi, khiến nhiều cựu quân nhân cảm thấy nỗ lực chiến đấu trong 20 năm qua của họ là vô ích. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng sứ mệnh của Vương quốc Anh là không lãng phí. Nguy cơ khủng bố đã bị đẩy lùi và Al-Qaeda đã bị tiêu diệt. Một số tranh cãi về cuộc chiến và di sản của nó để lại vẫn tiếp tục diễn ra. Kính thưa quý vị, hôm qua ngày 7 tháng 10, Tổng thống Liban đã đón tiếp tân Ngoại trưởng Iran trong chuyến thăm chính thức đầu tiên kể từ khi hai nước cùng có chính phủ mới. Chuyến thăm diễn ra trong lúc Liban vẫn đang chìm trong khủng hoảng kinh tế và Iran được cho là muốn trợ giúp người đồng minh này về xăng dầu và nhiên liệu. Iran sẵn sàng xây dựng 2 nhà máy điện ở Liban, một ở Beirut và một ở miền Nam trong vòng 18 tháng, nhằm giải quyết tình trạng thiếu năng lượng và nhiên liệu nặng nề hiện nay của nước này. Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Amir Abdollahian cho biết như vậy sau cuộc gặp với Tổng thống và các quan chức Liban hôm 7 tháng 10. Ông cũng thông báo rằng Iran sẵn sàng giúp xây dựng lại cảng Beirut, vốn đã bị phá hủy bởi vụ nổ lớn vào tháng 8 2020, nếu chính phủ Liban đưa ra yêu cầu. Thời gian qua, Iran đã gửi một khối lượng xăng dầu nhất định đến Liban sau khi lực lượng Hezbollah ở miền Nam yêu cầu. Đây là nhóm vũ trang có quan hệ mật thiết với Tehran. Ngoại trưởng Iran nói thêm, các cuộc đàm phán giữa họ và Ả Rập Xê Út gần đây có nhiều dấu hiệu tích cực. Iran và Ả Rập Xê Út, hai cường quốc Hồi giáo theo hai dòng đối nghịch nhau ở Trung Đông, vốn là đối thủ trong nhiều năm. Họ cắt đứt quan hệ ngoại giao năm 2016. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc mới đây thông báo Ngoại trưởng Chung Eui-yong sẽ viếng thăm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE vào cuối tuần này, mục đích nhằm tăng cường quan hệ và phối hợp trong các vấn đề quốc tế hai bên cùng quan tâm. Ngoại trưởng Chung sẽ bắt đầu chuyến đi 4 ngày đến UAE vào hôm nay 8 tháng 10. Tại đó, ông sẽ hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà cùng với Thái tử Al Nahyan. Ông Chung dự kiến sẽ thảo luận về nỗ lực thúc đẩy hợp tác hai chiều trong nhiều lĩnh vực khác nhau như năng lượng, y tế và nông nghiệp. Trong thời gian ở UAE, ông Chung sẽ chủ trì một cuộc gặp trực tiếp với các trưởng phái đoàn ngoại giao Hàn Quốc tại Trung Đông để thảo luận về tình hình khu vực cũng như cách thức tăng cường hợp tác với các nước trong giai đoạn hậu đại dịch. Đây là lúc rất nhiều dự án kinh tế bùng nổ. Các quan chức Hàn Quốc muốn những doanh nghiệp này đi tắt đón đầu để có thể tham gia, đặc biệt là trong lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng, chuyển đổi số và phát triển năng lượng xanh. Các lĩnh vực trên được nhiều nước Trung Đông quan tâm và Hàn Quốc rất có thế mạnh. Bộ Thống nhất Hàn Quốc mới đây cho biết họ đã chấp nhận yêu cầu từ một số tổ chức dân sự muốn viện trợ nhân đạo cho người anh em miền Bắc là Triều Tiên để giúp Bình Nhưỡng vượt qua các khó khăn chồng chất về kinh tế cũng như nhằm thúc đẩy trao đổi và hợp tác liên triều. Quyết định được công bố trong bối cảnh Triều Tiên vừa khôi phục tất cả đường dây liên lạc với Hàn Quốc sau nhiều tháng tạm ngừng do Bình Nhưỡng phản đối các cuộc tập trận Mỹ-Hàn. Một quan chức Hàn Quốc phát biểu, Bộ Thống nhất đã chấp thuận 3 yêu cầu của các tổ chức dân sự để vận chuyển nguyên vật liệu nhân đạo vào miền Bắc. Lập trường của chúng tôi không thay đổi, rằng chúng tôi tiếp tục tìm kiếm hợp tác trong các lĩnh vực nhân đạo, bao gồm cả cung cấp nguyên vật liệu y tế và viện trợ dinh dưỡng khẩn cấp cho trẻ em, phụ nữ mang thai và những công dân có nguy cơ khác ở miền Bắc. Vị quan chức này từ chối tiết lộ danh tính các tổ chức, chỉ nói rằng những vật liệu được chuyển vào miền Bắc có liên quan đến sức khỏe cộng đồng, mọi chi phí do các tổ chức tự tài trợ.
Vào cuối tháng 7, Bộ Thống nhất đã cho phép các nhóm dân sự tiến hành hỗ trợ nhân đạo cho Triều Tiên sau khoảng 10 tháng gián đoạn do Bình Nhưỡng bắn chết một quan chức ngư nghiệp Hàn Quốc ở gần biên giới biển Liên Triều vào tháng 9 năm ngoái. Triều Tiên đã thắt chặt kiểm soát biên giới để ngăn chặn sự bùng phát của Covid-19 kể từ năm ngoái, nhưng một số dấu hiệu cho thấy họ đang nới lỏng các hạn chế khi thương mại với Trung Quốc tăng rõ rệt trong những tháng gần đây. Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới báo cáo họ đã bắt đầu vận chuyển vật tư y tế chống Covid-19 tới Triều Tiên thông qua cảng Đại Liên của Trung Quốc. Kính thưa quý vị, chính phủ Thái Lan mới đây cho biết nhờ gỡ bỏ các biện pháp phong tỏa phòng chống Covid-19, những tháng đầu tiên của quý 4 năm nay, kinh tế nước này tăng trưởng ấn tượng. Xu hướng trên có thể tiếp tục kéo dài trong cả quý. Phó Thủ tướng phụ trách kinh tế của Thái Lan, ông Supatta Nabon, mới đây cho biết chính phủ đảm bảo việc cung cấp vaccine được đẩy mạnh để hỗ trợ quá trình phục hồi các hoạt động xã hội. Ông thông tin tình hình kinh tế đã được cải thiện sau khi chính phủ nới lỏng nhiều hạn chế được áp dụng vào tháng 7 và tháng 8. Phó Thủ tướng cũng cho rằng các dự án đầu tư khu vực tư nhân đạt 13,3 tỷ đô la trong 8 tháng đầu năm, cao gấp đôi so với năm ngoái, cũng là một dấu hiệu tốt. Ngân hàng Trung ương nước này dự đoán tăng trưởng kinh tế năm nay sẽ là 0,7% và năm 2022 có thể đạt 3,9%. Kinh tế Thái Lan giảm 6,1% trong năm ngoái với lĩnh vực du lịch gần như tê liệt. Đầu tuần này, ông Supatthabong thông báo chính phủ đạt mục tiêu tăng trưởng khoảng 5% vào năm 2022 vì Thái Lan sẽ sớm mở cửa trở lại với nhiều du khách nước ngoài hơn. Các quan chức cấp cao của Ngân hàng Trung ương Myanmar do quân đội bổ nhiệm mới đây cho biết một số chính sách khẩn cấp của họ trong thời gian qua bước đầu đã giúp đồng nội tệ ổn định và ngăn được đà mất giá không phanh như đã diễn ra trước đó. Đồng kyat nội tệ của Myanmar đã sụt hơn 60% giá trị vào tháng 9, làm tăng giá thực phẩm và nhiên liệu trong một nền kinh tế vốn đã suy yếu kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Ông Winthrop, Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương Myanmar mới đây nói với báo chí rằng họ đã ra quy định trong tuần này yêu cầu các nhà xuất khẩu phải bán ngoại hối dư thừa cho các ngân hàng trong vòng 30 ngày. Mệnh lệnh trên đã giúp tăng nguồn cung ngoại tệ và hạ tỷ giá hối đoái trên thị trường. Myanmar đến nay không tiết lộ mức dự trữ ngoại tệ của mình. Dữ liệu của Ngân hàng Thế giới cho thấy họ chỉ có 7,67 tỷ đô la vào cuối năm 2020, ngay trước cuộc đảo chính tháng 2. Giá cả hàng hóa tăng cao nhất trong lịch sử hiện là vấn đề đau đầu đối với chính quyền quân sự Myanmar. Quân đội hồi đầu tuần cũng cho rằng các vấn đề kinh tế của họ là do yếu tố bên ngoài và sự bùng phát của Covid-19. Chỉ một ngày sau khi con trai cựu Tổng thống Marcos, ông Ferdinand Marcos, xác nhận tham gia tranh cử Tổng thống Philippines 2022, thì Phó Tổng thống Philippines đương nhiệm Leni Robredo cũng tuyên bố sẽ tham gia cuộc đua này. Trong một bài phát biểu dài khoảng 15 phút được đăng trên mạng xã hội, Phó Tổng thống Philippines Leni Robredo cam kết sẽ nỗ lực không chỉ vì cuộc bầu cử Tổng thống 2022, mà còn vì đất nước với cương vị Phó Tổng thống. Như vậy, Phó Tổng thống Robredo chính thức trở thành ứng cử viên thứ 5 trong cuộc đua tìm kiếm cơ hội làm người kế vị Tổng thống Duterte. Nếu thắng cử, bà Robredo sẽ là nữ Tổng thống thứ 3 của đất nước. Trước đó, hai nữ chính khách từng cầm quyền Philippines là cố Tổng thống Corazon Aquino nhiệm kỳ 1986-1992 và bà Mancapango Arroyo, Tổng thống thứ 14 của Philippines. Bà Leni Robredo, 56 tuổi, một luật sư về nhân quyền và cũng là nhà lãnh đạo phe đối lập tại Philippines. Bà là người từng chỉ trích Tổng thống đương nhiệm Rodrigo Duterte về cuộc chiến chống chất cấm gây nhiều thương vong mà ông phát động triển khai. Bảo tàng mới nhất của Thổ Nhĩ Kỳ là một bảo tàng lịch sử dưới nước, được bắt đầu mở cửa đón khách tham quan từ ngày 2 tháng 10. Đến đây, du khách sẽ có cơ hội mặc bộ đồ lặn để trải nghiệm những hiện vật lịch sử, gồm 14 con tàu đắm gần như còn nguyên vẹn, nằm dưới những con sóng của eo biển Dardanelles. Đây chính là minh chứng cho những trận chiến ác liệt giữa đế chế Ottoman hay đế chế Thổ Nhĩ Kỳ và quân đồng minh trong Thế chiến thứ nhất. Thật tuyệt vời khi đến đây tôi cảm thấy được mối liên hệ nào đó với ông nội của tôi. Ông ấy là binh sĩ đã tham chiến tại Gallipoli năm 1915. Ông tôi bị thương trong trận chiến và vì thế mà bàn tay bị biến dạng. Tôi luôn sợ hãi bàn tay ấy khi tôi còn nhỏ. Nhưng khi tôi tham quan bảo tàng dưới nước, kim loại gỉ sét đã làm tôi nhớ đến ông mình. Tôi như được nắm tay ông dưới nước vậy. Cho đến nay, những trận chiến tại eo biển Dardanelles vẫn là niềm tự hào của người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Tọa lạc tại thành phố Skellefteå của Thụy Điển, một tòa nhà 20 tầng cao 80 mét là một trong những công trình làm bằng gỗ cao nhất thế giới. Hãy cùng chúng tôi chiêm ngưỡng công trình độc đáo này, thưa quý vị. Tòa nhà 20 tầng ở Skellefteå, miền Bắc Thụy Điển này được làm bằng 12.200 mét khối gỗ khai thác trong rừng bao quanh thành phố. Với chiều cao 80 mét, du khách đến đây có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố từ tầng cao của tòa nhà. Ngoài là một trong những nơi được làm bằng gỗ cao nhất thế giới, địa điểm này còn là nơi để cư dân trong thành phố gặp gỡ và giao lưu. Theo bà Thierry Kelsel, trưởng phòng kế hoạch đô thị thành phố Skellefteå, tòa nhà có 6 sân khấu, 2 phòng trưng bày nghệ thuật và các hoạt động cho trẻ em kết nối với nghệ thuật, học tập sáng tạo. Bên cạnh đó, địa điểm này còn có 3 nhà hàng, khách sạn và khu tổ chức hội nghị. Cuối cùng không kém phần quan trọng, đó là thư viện. Một điểm đặc biệt khác của công trình này là hệ thống năng lượng có thể trung hòa carbon nhiều nhất có thể. Tòa nhà được trang bị các tấm pin mặt trời, máy bơm nhiệt với hệ thống điện, nước và sưởi ấm. Ngay cả hệ thống phun nước cũng được sử dụng năng lượng tái tạo. Năng lượng dư thừa từ các tấm pin mặt trời của tòa nhà sẽ được chuyển đến các khu vực khác trong thành phố hoặc được lưu trữ tại chỗ. Tập đoàn Amazon mới đây đã cho ra mắt một chú robot đặc biệt với vai trò giúp con người trong nhà. Đây là thiết bị được Amazon ca ngợi là sự kết hợp đột phá giữa an ninh và tiện lợi. Đây là Astro, một con robot có chiều cao khoảng 60 cm và nặng 9 kg. Nó di chuyển trên 2 bánh xe lớn và được trang bị một màn hình cảm ứng cùng hệ thống các cảm biến, camera và microphone. Robot có thể tự sạc đầy trong vòng 45 phút và được sử dụng liên tục trong khoảng 2 giờ. Trong một đoạn video, Amazon giới thiệu sản phẩm này là một người máy có chức năng trong nhà khi con người đi vắng. Nhờ liên kết với trợ lý ảo Alexa của Amazon, Astro có thể nhận diện khuôn mặt và ghi nhớ thói quen của từng thành viên trong gia đình. Bên cạnh đó, robot quản gia còn có thể kiểm tra vật nuôi, theo dõi tình trạng của trẻ em hoặc người lớn thông qua cuộc gọi video. Dự kiến giá khởi điểm cho robot trong nhà Astro là $1.000 với thời gian giao hàng vào cuối năm nay. Colombia mới đây đã tổ chức lễ kỷ niệm 200 năm ngày ra đời hiến pháp. Nhân dịp này, Tổng thống Iván Duque cam kết sẽ nhanh chóng giải quyết các vấn đề đang hiện hữu như người tị nạn, đói nghèo và bạo lực. Bắt đầu có hiệu lực từ năm 1821 dựa theo đề nghị của nhà cách mạng nổi tiếng người Venezuela Simón Bolívar, hiến pháp Colombia đến nay đã được áp dụng tròn 200 năm. Trong buổi lễ kỷ niệm tại thành phố Cúcuta, Tổng thống Colombia Iván Duque Marques đã ca ngợi Colombia là vùng đất tự do cho những người trốn chạy khỏi sự áp bức. Bình luận này được ông Duque đưa ra trong bối cảnh hàng triệu người Venezuela di cư sang các nước láng giềng nhằm chạy trốn khỏi đế chế độc tài của chính phủ Tổng thống Nicolás Maduro. Trong đó, Colombia là điểm đến chính của họ khi mà tại nơi đây họ nhận được sự bảo vệ tạm thời. Chúng tôi sẽ cung cấp thẻ nhập cư cho khoảng 1,8 triệu người di cư trên khắp lãnh thổ Colombia để họ có giấy tờ tùy thân và được công nhận. Dự kiến chúng tôi sẽ giao 1 triệu thẻ trong năm nay và 800.000 trong nửa đầu năm 2022. Không có nỗ lực vì hòa bình nào trên thế giới lớn hơn những gì chúng tôi đang xây dựng. Cũng nhân dịp này, thông qua liên kết video tại buổi lễ, lãnh đạo phe đối lập Venezuela Juan Guaido đã gửi lời cảm ơn đến Tổng thống Colombia Duque cho sự đoàn kết của ông dành cho Venezuela. Hôm thứ Ba, trường đại học tự trị quốc gia Mexico, ngôi trường hàng đầu đất nước đã khánh thành một khu bảo tồn đa dạng sinh học. Đây là ngôi nhà mới của khoảng 130.000 loài động thực vật khác nhau, trong đó có nhiều loại quý hiếm, từ chim bướm cho đến cá voi. Tài trợ cho dự án này là tỷ phú giàu nhất Mexico, Carlos Slim. Ông từng là người nắm giữ vị trí người giàu nhất thế giới trong 3 năm liên tiếp của tạp chí Forbes. Ngoài là nơi bảo tồn cho các loài động thực vật, nơi này còn có chức năng nghiên cứu về đa dạng sinh học, với các khu vực dành riêng cho các học giả đến đây học tập nghiên cứu. Tại đây sẽ có các cuộc triển lãm lớn cũng như những buổi thảo luận với các chủ đề trọng tâm như bảo tồn sinh học hay biến đổi khí hậu, nhằm nâng cao ý thức của những người trẻ, cả sinh viên lẫn khách tham quan, thúc đẩy sự quan tâm của họ đối với khoa học và công nghệ. Hàng chục con robot phân loại hàng hóa đã được một bưu điện Hy Lạp đưa vào sử dụng nhằm hỗ trợ xử lý số lượng lớn bưu phẩm ngày càng tăng tại đây.
Một đội ngũ gồm 55 robot 4 bánh màu vàng được hỗ trợ bởi trí tuệ nhân tạo đang chăm chỉ làm việc tại trung tâm phân loại của bưu điện Hellenic Post ở thị trấn ngoại ô Client Eri, phía bắc thủ đô Athens, Hy Lạp. Chúng là một phần của kế hoạch tái cơ cấu kỹ thuật số nhằm giải quyết thực trạng bưu phẩm ngày càng gia tăng như hiện nay. Các robot sẽ di chuyển tự động, quét mã bưu chính, cân hàng và thả hàng vào các bao tải tương ứng. Kết quả đạt được thật đáng kinh ngạc, tốc độ phân loại hàng hóa tăng gấp 3 lần. Điều này giúp đảm bảo bưu kiện được giao đến tay khách hàng vào ngày hôm sau. Đội ngũ robot 4 bánh màu vàng có thể xử lý 168.000 bưu kiện mỗi ngày. Cứ sau 4 tiếng hoạt động, chúng sẽ cần 5 phút sạc, lấy lại năng lượng để có thể tiếp tục công việc phân loại của mình. Vâng, đến đây thì chương trình Thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ sau.